Xin chào các bạn. Đã bao giờ bạn thấy người tập thiền mà miệng cứ hét đùng đùng, tay thì đẩy đẩy một cách vô tri? Thế giới đang chiến tranh nên thấy cảnh này cảm giác lạnh sống lưng các bạn à. Trong khi đó, anh tài xế ngồi trên xe tải đọc thần chú không ngừng trước sự bất lực của những người khác. Đó là một trong những hành động khiến ngay cả người Việt Nam chúng ta cũng không hiểu, thậm chí không thể giải thích được. Hãy cùng mình điểm qua 50 hành động đáng sợ bị camera vô tình quay lại, xem bạn hiểu họ làm gì không nhé. Những người đi đường hú hồn, tự dưng đang chạy xe mà cô gái không biết ở đâu chạy ra la hét, kéo áo kéo quần, rồi sau đó chạy ra giữa đường. Không ai dám ngăn cản luôn. Nguy hiểm quá các bạn. Được ông anh rủ đi chơi, vừa mới lên xe ngồi thì nghe ông anh gọi cuộc điện thoại. Tự nhiên ông em nghe xong như bị đao ngang. Cái gì? Bây giờ tao với thằng em tao xuống nè. Tao với anh em tao xuống thôi, khỏi cần thằng nào hết. Có đem đồ chơi theo luôn. Rồi tới công chuyện này. Bây giờ tao đang trên xe chuẩn bị xuống tụi bay nè. Mày tưởng đâu thằng em tao nó sợ tụi bay hả? Đừng có giỡn mặt với tao, bây giờ tao xuống nè. Tụi bay có bao nhiêu thằng đem ra hết đi, tao với thằng em tao thôi, không có thằng nào hết trơn. Hai anh em tao xuống chơi tụi bay luôn. Bây giờ cảm giác nó nhức nhức cái đầu bà con. Trời ơi, mày tưởng đâu mày ngon, tụi bay ngon hả? Thằng em tao nó cũng dữ lắm chứ đâu phải là dạng tầm thường. Cái gì vậy bà nội? Xuống chơi tụi nó nha. Thằng em tao nó không có sợ tụi bay đâu. Rồi ok, tao đang trên đường xuống nè. Niệm luôn rồi. Tài xế xe ben không hiểu sao lại đang di chuyển mà lại nâng thùng xe lên cao, khiến xe đi đường rẽ ngang và cái kết không cần đoán cũng biết. Hai thanh niên không biết chơi trò gì, tự dưng trong nhà không nằm, lại rủ nhau chạy ra giữa đường nằm châm mền. Cho nên nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Hai chị lao công cũng rén nên phải dừng công việc khi gặp cô gái đang làm gì mà cứ ngồi rung lắc dữ dội. Bản chí thứ 15 đời nhà Minh, đệ tử của phái Võ Đường Vân Phi Dương luyện thành công bộ môn Thiên Tầm Thần Công, đạt tới thiên nhân bậc nhất cảnh giới. Cũng trong năm đó, môn chủ của vô địch môn Độc Cô Vô Địch cũng đã luyện thành công bộ thứ 13 của Diệt Tuyệt Thần Công. Đơn cuối ngày, anh tài xế may mắn gặp anh khách hàng hào phóng, tiếp thêm tiền, nhưng lại đòi hôn một cái, khiến tài xế ngơ ngác. Thôi. Hả? Nhiều quá, thôi. Cho số điện thoại đây, mốt cái gì ạ? Thôi nhiều quá, anh giữ đi, tiền dạo này khó kiếm lắm thôi. Thôi. Anh đưa tiền nhỏ đi. Hùng cái. Thôi. Không. Thôi, ý là lớn, cái này nhiều quá. Không có nhiều. Thôi. Này. Ngại quá kỳ đó. Tình nghĩa đưa mình, chị thấy sao? Ý là thôi nhiều lắm, Không. ý là tiền dạo này khó nhiều. kiếm. Không có nhiều. Thôi em đưa em tiền khác nhỏ đi. Cô gái quay TikTok, mà đây là cái trend gì vậy các bạn? Nhìn thấy ớn ớn vậy. Rồi tới công chuyện này. Cảnh bê trap của đám cưới vốn rất được chú ý bởi dàn trai xinh gái đẹp. Thế nhưng dàn bê trap của đám cưới này nhìn nó cứ cấn cấn sao ấy các bạn. Trời đất ơi, tự nhiên cái tôi tỉnh lại liền luôn. Tự nhiên tôi hết hồn rồi. Thôi, trời ơi, thôi. Không biết tài xế có phải quê ở An Giang không? Nên trước khi lái xe phải thi triển hộ pháp. Dù chỉ ở tuổi đi mẫu giáo,
Nhưng cô bé lại có màn xử lý tình huống khiến ai cũng không tin vào mắt mình. Hả? Thấy bạn được công an hộ tống đi du học, cả đám bạn đã chạy xe theo để đưa tiễn. Đi nhậu với bạn, nghe nhạc ngay bài tủ, thanh niên lên nhảy ai cũng đứng hình. Mai tỉnh coi lại clip, chắc anh chàng lên núi ở luôn quá. Đang lái xe máy, gặp cảnh sát giao thông đang đứng bánh tốc độ, làm tài xế hết hồn. Nào ngờ đến gần, hóa ra chỉ là tấm hình. Rồi tới công chuyện này. Bô xe ô tô xịt khói, mà cứ ngỡ là hiện trường nào đó của chiến sự ở Iran không các bạn à. Rồi tắt máy rồi hết rồi đó. Xong lúc bê máy luôn rồi đó. Rồi xong luôn. Rồi lúc bê nhớt rồi. Đang chờ soát vé để lên máy bay, tự dưng cô gái chui vào tay vịn của ghế, để rồi mắc kẹt luôn trong đó. Kiểu này rồi làm sao rút ra được đây các bạn? Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau. Chàng trai đi mua hàng, không hiểu sao cứ đi chậm chậm, nhẹ nhàng, tí nữa gây hiểu nhầm là anh trộm. Hay là có nhầm lẫn gì không các bạn? Rồi, mày xong rồi. Cô gái quay cảnh tượng làng khói nhang bị rẽ đôi. Là sao vậy mọi người? Không lẽ ông bà dưới đó giận nhau à? Camera vô tình quay cảnh chàng trai đang tập luyện. Nhưng tập gì đây mà đáng sợ quá vậy? Bạn nào biết comment nhé. Cặp đôi vô tư thể hiện tình cảm ngay trên đường, và ngay trước mặt người bạn cũng đang ngồi trên xe. Ủa? Gì vậy? Ủa gì vậy? Là sao vậy mọi người? Thực hiện nghi thức đám cưới, chú rể đã có màn hôn cô dâu đầy tình cảm, để cuối cùng miệng đầy phấn. Cô giáo khẳng định rằng học sinh mình không biết ăn thịt gà. Còn đây là câu trả lời của cô bé. Vậy là không biết ăn dữ chưa các bạn? Có mấy bạn chưa có cơm hả cô? Có một bạn đấy bạn không ăn được thịt gà. Phương Anh chưa cơm, Phương Anh lên xin cơm hộ. Con có ăn được thịt gà không? Có ạ. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Đưa cô hàng xóm tỏ tình, nhưng người đàn ông không biết nên vui hay buồn. Còn bạn nghĩ sao thì comment trong phần bình luận nhé. Lại sang đây làm gì nữa? Người yêu em nhé. Cũng không thích em đừng làm phiền nữa. Yêu không? Chú không yêu. Yêu không? Có. Yêu không?
Rồi. Thì yêu phải làm sao? Yêu thì yêu thôi. Yêu phải làm sao? Thì yêu thôi. Yêu phải hôn. Hôn à? Nhanh. Được chưa? Ôm. Ôm nữa. Được chưa? Là sao nói phải nghe nhé. Vâng. Tài xế ô tô chạy xe trên đường bỗng dưng rẽ ngang khi thấy chàng trai và cô gái đội mũ. Đi ô tô ghé đỗ xanh, người đàn ông tiện tay bê luôn chậu cây cảnh đặt trước cây xanh, khiến nhân viên cây xanh đang tìm. Nếu không chủ trừ hết lương cũng không đủ đền. Thì ra đây là cách con chó đi vào chỗ ngủ yêu thích của mình, mặc dù nó rất hẹp. Làm được không? Hả? Đam mê chơi golf, nhưng người đàn ông vì sao không đến sân mà lại đứng giữa đường để chơi vậy các bạn? Trời thì lạnh, không hiểu sao chàng trai cứ phải cởi trần. Khách thì lại tấp nập vây kín, khiến nhiều người nghĩ có gì hấp dẫn ở món lạp xưởng nướng mà chàng trai bán. Dù anh chồng đã lặn xuống biển để trốn, nhưng người phụ nữ vẫn tìm được và lôi cổ đem về. Theo bạn liệu anh chồng có ổn không? Rồi, mày xong rồi. Thả diều ở Việt Nam đã được nâng lên một tầm cao mới. Thay vì thả những con diều với hình dáng thông thường, nay người ta đưa hẳn khuôn mặt lên trời. Nhìn người phụ nữ tập thể dục, các bạn có phải đang thắc mắc sao bà ấy có thể làm được như thế nhỉ? Được giới thiệu để làm quen, nhưng khi chàng trai mở miệng hỏi, thấy nó cứ cón cón. Gái nhà chổi lắm con, ngoan dữ lắm ngoan. Chị, gái thằng con chị đẹp dữ chị. Rất bằng con chị á. Ôi đẹp bá chế chó chị. Không, hỏi một son chị á, sao đẹp quá trời, hỏi một son chị á. Rất bằng con chị á. Khi khách hỏi mua 3 vị thuốc, cô gái rất nhiệt tình tiếp đón. Đến khi tính tiền, cô gái liền xanh mặt với câu chốt xanh rờn của người đàn ông. Thiếu 4.000 rồi đi mất tiêu. Trời ơi, ở đâu rồi thiếu 4.000 trời? Chú! Đơ cái mặt chị ra luôn, xịt keo luôn. Chị đứng tim, chết lặng. Bạn nghĩ đây là những nhãn hiệu trang phục nổi tiếng, nhưng nhìn vậy chứ không phải vậy. Nó lạ lắm các bạn à. Đây. Adidas. Nhân vật thứ hai. Adidas. Adidas kết hợp cùng với lại Gucci. Tiếp nhân vật thứ ba nha. Nhân vật thứ ba Quang Anh để áo. Adidas. Đang bán hàng, không hiểu sao cô gái lại vứt hết bàn ghế đi. Ai có thể giải thích được nguyên nhân hành động của cô gái thì comment bên dưới nhé.
vi phạm giao thông, nhưng hai cậu học sinh đã bị xử phạt bằng một hình thức không ai lý giải được. Thấy người phụ nữ có vẻ nghèo khó, tài xế Grab tốt bụng, không lấy tiền chuyến xe. Nhưng câu khẳng định chắc nịch, cô không có gì ngoài điều kiện, khiến anh cùng cộng đồng mạng đứng hình. Thôi khỏi đi. Không chịu Được đâu. rồi. Không chịu đâu. Con lấy tiền cho cô. Rất nón luôn con. Dạ rồi, con cảm ơn con. Không. Thôi cô đưa con 10.000 là được rồi. Không. No. Rồi cái gì cũng có cho cô có tiền con. Dạ. Con không có gì ngoài điều kiện. Dạ dạ. Dạ con cảm ơn cô. Con đi nha con. Dạ. Hành động của người Việt nào theo bạn là đáng sợ và khó giải thích nhất? Comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!